Người phụ nữ Iran tên Mina, vì chồng đưa vợ bé về nhà và đuổi cô ra ngoài, nên đã dẫn theo 3 đứa con rời khỏi nhà. Cô đến tòa án ở thành phố để nộp đơn xin ly hôn. Không có nguồn thu nhập nào khác, lại còn phải lo sinh kế cho 4 miệng ăn. Mina sẽ phải sinh tồn như thế nào? Liệu cô có thể tìm được việc làm hay không để duy trì cuộc sống đầy khó khăn này? Sáng sớm, 2 anh em lăn lộn chơi đùa trên bùn đất. Cả người dính đầy bùn đất. Mina dọn dẹp xong việc nhà, rồi cho các con ăn một ít lương khô. Sau đó bắt đầu dẫn các con lên đường. Gần đây đang là mùa táo chín. Họ phải sang vườn táo ở ngọn núi bên kia để tìm việc làm ngắn hạn. Như thường lệ, Mina phải lần lượt bế các con qua sông. Vì nơi này không có cầu, cây cầu gần nhất cũng phải đi xa thêm vài cây số. Mina bế cậu con trai út sang trước, rồi quay lại cõng con gái qua sông, sau đó mới quay lại đón con trai lớn. Có cư dân mạng thắc mắc, vì sao không để con trai út qua trước, rồi để con gái trông em. Nhưng Mina là một người mẹ có trách nhiệm. Vì con sông này tuy không sâu, nhưng dòng nước chảy rất xiết, cô lo con gái không thể trông em chu toàn, nên thà vất vả đi nhiều chuyến hơn. Chút gánh nặng phát sinh này, đối với một người mẹ có trách nhiệm như cô đã không còn là điều quan trọng. Đi thêm một đoạn đường nữa, họ đã đến một vườn táo rộng lớn. Đây chính là điểm đến của Mina hôm nay. Cô dự định tìm gặp ông chủ, xem liệu có thể xin được một công việc hay không. Tuy nhiên trước khi gặp chủ vườn, cô phải tuân theo tập tục của Iran, che kín mái tóc của mình và mặc áo choàng dài. Sau đó cô mới đi gặp chủ vườn táo. Đúng vào mùa thu hoạch, chủ vườn đang cần thuê người hái táo. Toàn bộ số táo trong vườn này đều cần được hái xuống và đóng thùng. Vì vậy họ đang cần người làm thời vụ, thuê công nhân thời vụ đến hoàn thành công việc này. Công việc này tương đối đơn giản. Mina vui vẻ bắt đầu làm việc. Ông chủ đưa cho họ một số thùng rỗng để đựng những quả táo vừa hái. Ông chủ là người rất tốt. Ông cho phép Mina đưa theo 3 đứa con đến đây làm việc. Hơn nữa bọn trẻ cũng sẽ phụ giúp. Các con đều rất ngoan ngoãn. Trẻ em trong những gia đình nghèo thường rất hiểu chuyện. Điều đó khiến Mina vô cùng an ủi. Dù cuộc sống gian nan, nhưng có những đứa con đáng yêu bên cạnh, Mina có thêm động lực để tiếp tục cố gắng. Mina và các con cùng nhau nỗ lực hái táo, gom góp từng chút hy vọng để chuẩn bị cho cuộc sống sau này. Trong quá trình làm việc, những đứa trẻ hiểu chuyện luôn sát cánh giúp mẹ. Con trai leo lên cây hái táo, con gái đứng bên dưới, phụ giúp cho táo vừa hái vào thùng. Do mỗi thùng táo rất nặng, phải chờ Mina xuống mới cùng nhau khiêng đi. Đôi khi bọn trẻ mệt, chúng lặng lẽ ngồi một bên nghỉ ngơi. Trên bãi đất trống chất đầy các thùng táo. Đây chỉ là một phần rất nhỏ của vườn táo, vẫn còn rất nhiều táo cần phải hái. Mina vẫn cảm thấy may mắn vì hôm nay đã tìm được công việc này, có thể kiếm tiền cho bản thân và các con, dành dụm chi phí sinh hoạt để cuộc sống ổn định hơn một chút. Mina không chỉ hái táo, mà còn phụ vận chuyển táo lên tàu. Dù những thùng táo khá nặng, nhưng với những người phụ nữ Iran đã quen với lao động vất vả, đây chỉ là một công việc nhẹ nhàng. Mina không hề than phiền bởi cô hiểu rằng so với việc một mình nuôi con, chút vất vả này chẳng đáng là bao. Việc hái táo trông có vẻ đơn giản, nhưng sau một ngày làm việc liên tục, toàn thân sẽ đau nhức mỏi mệt. Những quả táo ở thấp đã được hái hết. Mina buộc phải trèo lên cao hơn và dùng xô để đựng táo. Người con trai cả hiểu chuyện Sami giúp mẹ hái táo. Lúc này cậu con trai út Hamid lại bắt đầu khóc quấy. Mina buộc phải tạm thời nghỉ tay để dỗ dành con trai út. Thực ra Hamid đã khá dễ nuôi rồi. Dù cậu bé thường xuyên quấn lấy Mina, nhưng những ai từng nuôi con đều hiểu, những đứa trẻ hơn 1 tuổi đang trong giai đoạn bập bẹ tập đi, luôn cần được bế bồng và ở bên. Đó là điều rất bình thường. Sau một buổi lao động vất vả, đã đến giờ ăn trưa. Dù chỉ thuê Mina làm việc, nhưng ông chủ tốt bụng vẫn chuẩn bị cho mỗi người một phần ăn. Sự hào phóng của ông chủ khiến họ cảm thấy ấm lòng. Bữa ăn hôm nay đối với gia đình Mina đã là rất đầy đủ. Cậu con trai út chưa biết dùng thìa, nên Mina đành dùng tay bốc, đút cho các con ăn cơm thịt cừu, khiến bữa ăn trở thành kiểu ăn bốc. Dù không được vệ sinh lắm, nhưng bọn trẻ lại ăn rất ngon miệng. Người mẹ cũng chẳng thể để ý nhiều, dù trông có phần lộn xộn, nhưng cuộc sống của họ vốn vẫn luôn như vậy. Những người sống ở thành phố có lẽ khó hiểu được cảnh này, nhưng với những đứa trẻ lớn lên ở nông thôn, chúng đã sớm quen với cách sinh hoạt ấy, bởi cha mẹ chúng quanh năm lao động vất vả, không có nhiều thời gian chăm sóc con cái. Sau khi bữa trưa kết thúc, Mina gói lại phần cơm còn thừa để dành ăn vào buổi tối.
Cậu con trai út lại bắt đầu khóc quấy, đó là dấu hiệu buồn ngủ. Chẳng mấy chốc Mina đã bế và dỗ con ngủ. Vì công việc vẫn chưa xong, cô trải quần áo xuống đất, để Hamid nằm ngủ trên đó, rồi tiếp tục hái táo. Con gái của Mina cũng rất chu đáo, lo em trai bị muỗi đốt, nên giúp mẹ chỉnh lại quần áo, che kín làn da của em để tránh bị côn trùng đốt. Mina làm việc một cách thoăn thoắt, hết giỏ táo này đến giỏ táo khác được hái xuống. Ông chủ chu đáo còn chuẩn bị cho bọn trẻ một ít trái cây làm đồ ăn nhẹ. Việc thuê Mina làm việc vừa giải quyết được nhu cầu lao động của ông chủ, vừa giúp gia đình Mina vượt qua cảnh không có thu nhập, đúng là một công đôi việc. Còn các con cũng rất tích cực phụ giúp, phân loại và lựa chọn táo. Lòng tốt của ông chủ đã được đền đáp. Công việc thu hoạch táo nhanh chóng hoàn thành, chỉ thuê một người, nhưng lại nhận được công sức của ba mẹ con. Trời dần tối xuống. Ông chủ vườn táo cho chất những thùng táo đã phân loại lên xe, chuẩn bị chở đi bán cho các thương lái. Mina trùm lại khăn trùm đầu, đồng thời giúp ông chủ dọn dẹp nốt công việc, tham gia đến phút cuối. Mina cần cù, luôn cố gắng hoàn thành công việc một cách tốt nhất. Sau khi dọn dẹp xong xuôi, Mina cuối cùng cũng được tan làm. Với hình thức làm thuê ngắn hạn như thế này, tiền công được trả theo ngày. Ông chủ trả cho Mina 300.000 rial Iran, tương đương khoảng 50 nhân dân tệ. Ngoài ra, ông chủ còn tặng cho Mina một túi táo do chính nhà mình trồng. Với ông chủ thì chi phí này không đáng là bao, nhưng với gia đình Mina lại vô cùng ý nghĩa, vì số táo này đủ để họ dùng trong nhiều ngày. Vườn táo không cách nhà quá xa, gia đình Mina kịp trở về nơi ở trước khi mặt trời lặn. Trời vẫn còn sớm, Mina dọn dẹp nhà cửa một cách đơn giản, rồi bắt đầu chuẩn bị bữa tối. Một ngày lao động vất vả sắp khép lại. Mina tạm thời giải quyết được khó khăn sinh tồn trước mắt và tràn đầy hy vọng vào cuộc sống phía trước. Chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi cuộc sống của Mina. Hẹn gặp lại ở tập sau.